đã nhường máu xương, nuôi đàn con nay đã khôn lớn rồi mẹ càng lo. Khi con đi mẹ luôn ngóng tin con có được cuộc sống yên lành, nơi quê nhà mẹ đã chăm sóc con bên mẹ tình thương ấm. Cho được người thân mến con nghe mẹ con đã đã nhường máu xương, nuôi đàn con nay đã khôn lớn rồi mẹ càng lo. Khi con đi mẹ luôn ngóng tin con có được cuộc sống yên lành, nơi quê nhà mẹ đã chăm sóc con bên mẹ tình thương ấm nồng. Mẹ của tôi nhớ ngày con còn ngây thơ, mẹ ru mẹ hát tù dí dầu sồi đã cũng mòn, mỗi năm tuổi mẹ dầu gốc miền đâu non, có ai bằng mẹ thương con. Mẹ của tôi mỗi lần con trở về thăm, mẹ nhìn con mẹ mừng muốn khóc, con cúi đầu mà lòng rơi. Cho được người thương mến con nghe mẹ con đã
Thank you.
tháng na la mình tại thư viện học nhà thủy tân tân na hiệp áp quê hương hậu tân miền cáo toàn hội đồng đội thượng hạ đẳng lễ vật phù năm thanh kiều cảm chiêu điện vũ đồng minh tinh linh
đúng đại đô nó cũng theo ban đại diện hội hiếu với nhỏ và tử tử và lời hiếu là Nguyễn Thị Anh thuộc huyện Anh Khê năm 1927 tại xã Vĩnh Hòa Hưng thành phố Đồng Hới Quận Từ A thị trấn Ốc Teo Mộc Điền làm nghề hiếu sáu cháu ngoại và hai các con cụ đều đã trưởng thành sống có tư cách đạo đức hiếu thảo mẹ cha thọ hòa thân tộc tính trên người dưới đức tạo hiền tiếp nối trong lòng chăm sóc nhưng vì tuổi cao sức yếu cũng đã từ đầu lúc 8 giờ ngày 12 tháng 5 năm 2018 nhằm đau là bằng con mất mẹ cháu mất bà nỗi đau là bằng phải hỏi người đi không bao giờ bảo lại ai chưa thấy bóng lên trời đưa lên xuống đất cho người thật sự bóng đôi có cả mắt khỏe thành mai cũng đã về nơi cây trúc từ nay lấy ai chăm sóc có kiếp đường nào từ nay quạnh thống ra vào cõi năm trường mắt thương nhớ cụ chúng tôi xin chúc chốn phật nhà phong phật nghiệp bắt đầu. Ở hội hiếu lớn nhỏ, bà con thân thuộc gần xa, bạn bè đã đến chia buồn cùng gia đình. Gia đình chúng tôi đến địa phương này sinh cơ lập nghiệp từ những năm 1961 đến nay cũng gần 60 năm. Thì được sự đồng bọc chia sẻ của bà con địa phương ở đây, chúng tôi không biết nói gì hơn. Hôm nay ba tôi đã qua đời năm 1983, nay thì mẹ tôi đã qua đời. Nếu thời gian vừa qua có điều gì không phật lòng hoặc là có điều gì thì xin quý vị niệm tình tha thứ kính chúc quý vị nghĩa là an khang thịnh vượng đến chung vui đến chia buồn cùng gia đình chúng tôi. Xin thật thật cảm ơn. Mẹ tôi tóc xanh nhuộm bạc tháng ngày, mẹ tôi đau buồn nặng trĩu đôi vai, bao năm nuôi đàn trẻ thơ nhỏ dại cầu mong con mình có một ngày mai. Mẹ tôi nắng mưa chẳng ngại nhọc nhằn, mẹ tôi mỉm cười nhìn bóng con ngoan, không than không phiền dù lắm hoạn nạn, lòng tin con mình xứng thành bên túp lều tranh. Mẹ tôi đứng đợi đàn con trước gió tóc trắng loa xòa, đôi mắt dịu hiền
như bể tình thương. Lòng người mong ước ngày sau đàn con sớm thành người dân, nhưng nay con đã nên hướng lên nơi tiền lộ tán mang giờ Phật Di Đà tiếp dẫn hướng đất khó đạo diễn hồi thượng mê hương. Dương khi tình thầy biết trái tâm thiên tội thiếu kiên hòa diệm quá hồng tiên nam mô thanh lương địa bồ tát nam mô thanh lương địa bồ tát quá đăng kiều thần nam mô nhất tâm phụng thần lạc ban giáo chủ tứ hợp bát nguyện độ chúng sanh độ phật minh đại đẳng pháp hoa đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật lão bà tánh danh nguyện thị âm thọ tam quy pháp danh hoài thương tử mẫu xuất nguyên tam hoàng nhị ngũ thập nhất quế di quyền thương linh thượng thượng phật lực quy chí linh tiền thọ tài hương thân thân pháp danh kinh siêu sanh tịnh độ thiếu chủ hiền hành trà chấm cam lộ dương bồ tát và hiệp luật vô thường công lễ xưa nay nương quyền thân sống tạm cõi trần nhân viên mạng trở về quê cũ hiếu chủ tiền thành quốc cung khải phạn đầy bát cơm đầy nặng ước mong mẹ ơi đây ngọc giới đây lòng đây tình mẫu tử trong tha thiết đây nghĩa sanh thành chưa trả xong tiên thần biết thầy cho đời thương thì cũng đang phải vô biên tận vị lai nhân tiếp nhau hồn đồng pháp thần lễ hương ơn dị bay nhờ đạo Phật tổ chung ngài yêu biết thương con nữ thực biết học luôn biết biết Phật tử cộng niệm nhị thử công đức bổ cầu
làm con người trong cuộc đời được bấy nhiêu năm. Ai vốn giàu sang, ai vướng kiếp bần hàn, ai lầu cao tột đỉnh huy hoàng, ai dãi giàu một nắng hai sương, mai lìa đời nhắm mắt xuôi tay. Còn gì đâu thế xác không hồn, trong quan tài vùi xuống huyệt sâu. Còn lại gì nào quyền đức uy danh, hay chỉ là cát bụi hư vô. Có nhiều đêm trong giấc mơ vùi, tôi mơ đời chẳng dối lừa nhau. Người yêu người bằng lẽ sống con tim, nhân nghĩa đời đẹp tựa trang thơ. Bao lứa đôi tròn mộng, người yêu người không thù oán hơn thua. Hỡi tình nhân thâm thiết không rời, đừng vì tiền phụ nghĩa phu thê, hay danh lợi quyền tước cao sang, quên đi tình bạn bè xa. Ôi giấc mơ tuyệt vời, biết bao giờ tìm được ai ơi.